Chào bạn, có một khán giả góp ý đối về vấn đề giáo dục khai phóng, tại vì đó là chủ đề mà người Việt Nam quan tâm nhất trong việc giáo dục, và trong hội viên kênh mình cũng có khán giả đang nghiên cứu phương pháp giáo dục, từng có chia sẻ nhiều thứ với mình. Tuy mình không phải là chuyên gia trong lĩnh vực giáo dục nhưng mình biết nên đi hướng nào để tìm tài liệu. Theo tài liệu mà mình tìm thấy, thực ra từ cổ Hy Lạp của 2.000 năm trước đã có tranh luận rằng mục đích của giáo dục nên là giải kiến thức hay cổ vũ suy nghĩ. Và trong thuật ngữ hiện đại, phương châm giải kiến thức gọi là formal education, giáo dục chính quy. Phương châm cổ vũ suy nghĩ gọi là progressive education. Trong tiếng Việt có nhiều phiên dịch, ví dụ giáo dục tiến bộ, giáo dục mới, vân vân. Nhưng mình thấy chúng ta có thể trực tiếp gọi nó là giáo dục khai phóng. Có lẽ bây giờ trong ấn tượng của đa số người có một định kiến cho rằng phương Đông nhấn mạnh giáo dục chính quy, tức là chỉ dạy kiến thức, nhưng không có cổ vũ suy nghĩ. Còn phương Tây là ngược lại, là giáo dục khai phóng, cổ vũ suy nghĩ. Nhưng thực ra đó là hiện tượng sau những năm 1980. 100 năm trước, nhà văn vĩ đại nước Mỹ Mark Twain từng có nói rằng tôi không bao giờ để trường học ngăn cản giáo dục của tôi. Đó có nghĩa là Mark Twain coi thường giáo dục trong trường học. Ông ấy thích hơn là tự học trong nhà. Nhà chính trị vĩ đại nước Anh Winston Churchill từng có nói rằng chỉ có khi tôi là ở trường học, giáo dục của tôi mới bị ngăn cản. Nhà khoa học vĩ đại Albert Einstein từng có nói rằng giáo dục là cái mà cùng lại khi chúng ta đã quên mất tất cả mọi thứ mà chúng ta đã học ở trường học. Thông điệp mà họ muốn đưa ra đều là giống nhau. Trường học của họ không có cổ vũ suy nghĩ, chỉ có giải kiến thức. Và họ thấy họ tự học kiến thức bằng cách tự đọc sách có thể hiệu quả hơn. Cho nên có thể nói rằng ít nhất vào 100 năm trước, giáo dục của phương Tây không phải là giáo dục khai phóng. Thế khi nào họ nhấn mạnh giáo dục khai phóng? Đó là bắt đầu từ cuộc thúc đẩy của nhà triết học nước Mỹ John Dewey trong sách Trường học và xã hội của ông ấy vào năm 1899. Ông ấy chỉ ra rằng trong thời đại công nghiệp có nhiều quá trình giáo dục của xã hội truyền thống bị biến mất. Ngày xưa, trẻ em là học hỏi ở bên cạnh phụ huynh, vừa họ làm nhẹ vừa họ làm nghề. Đó là rất thực tiễn. Còn bây giờ ở trường học, tuy trẻ em có học nhiều môn kiến thức nhưng thực ra không thực tiễn lắm. Tại vì trẻ em chỉ là bị động tiếp thu kiến thức, không có tương tác với giáo viên nhiều lắm. Các bạn nghe đến đây có cảm thấy một chút quen không? Học sinh có bị truyền tải nhiều môn kiến thức nhưng không biết học nhiều thứ như vậy có ý nghĩa gì trong tương lai. Chính là vào 100 năm trước, phương Tây phát hiện vấn đề này cho nên mới thúc đẩy giáo dục khai phóng. Theo John Dewey, trường học nên phát triển kỹ năng giải quyết vấn đề của học sinh, cụ thể là huấn luyện học sinh có tư duy thử và sai, mà không chỉ là hiểu biết mấy môn kiến thức nào đó. Vì vậy, học sinh phải có tư duy phản biện và hoài nghi, biết làm thử và biết cải thiện, và đó chính là mục đích của giáo dục khai phóng. Tại vì John Dewey không hẳn là một nhà triết học, ông ấy cũng có làm nhiều chức vụ quan trọng trong nhiều hiệp hội, ví dụ chủ tịch của Hiệp hội Tâm lý học Hoa Kỳ và chủ tịch của Hiệp hội Triết học Hoa Kỳ, và có nhiều học sinh trong lĩnh vực giáo dục, cho nên ý tưởng của ông ấy có được nhiều người quảng bá. Vì vậy, dần dần có nhiều trường học coi trọng giáo dục khai phóng. Nhưng mấy bạn chú ý, vào 100 năm trước, John Dewey đã thúc đẩy giáo dục khai phóng, nhưng phải chờ 60 năm nữa, giáo dục khai phóng mới biến thành phương châm giáo dục chủ lưu ở phương Tây. Tại vì giáo dục khai phóng không phải là một thứ mà muốn làm thì có thể ngay lập tức làm được, phải có một số điều kiện nào đó. Nhưng mà trước khi chúng ta xem xét những điều kiện, xin để mình xem xét vấn đề của giáo dục trong thời đại công nghiệp. Thưa quý vị, sở dĩ John Dewey chủ trương giáo dục khai phóng là vì nhìn thấy khuyết điểm của giáo dục hiện đại mà không phải là của giáo dục truyền thống. Nếu phải phân biệt một cách rõ ràng dứt khoát, đặc trưng của giáo dục hiện đại là lấy môn học làm trung tâm, còn giáo dục truyền thống là lấy học sinh làm trung tâm. 2.000 năm trước, Aristotle nói rằng mục đích của giáo dục là đào tạo học sinh có đức hạnh. Trong video hồi trước, mình cũng đã có nói rồi. Đức hạnh trong cổ Hy Lạp có nghĩa là biết sử dụng lý tính để làm ra lựa chọn chính xác và cũng biết kiểm soát sự ham muốn của chính mình. Aristotle có đặc biệt chỉ ra rằng mục đích của giáo dục không hẳn là huấn luyện học sinh có nắm bắt một môn kiến thức nào đó, mà là có thể hiểu biết thế giới một cách sâu sắc. Tương tự như cổ Hy Lạp, văn minh Trung Hoa cũng vậy, có phân biệt đại học và tiểu học. Chu Hy từng có giải thích rằng một ngày trưởng thành đến 8 tuổi có thể đi đọc tiểu học, nội dung là học làm vệ sinh, tương tác với người ta, lễ phép, dân chữ, bán công và cưỡi ngựa. Sau 15 tuổi mới đọc đại học là họ nghiên cứu đạo lý cuộc sống và tu dưỡng tính tình.
Có thể nhìn thấy rằng dù một ngày là tốt nghiệp được giáo dục của cổ Hy Lạp hay truyền thống Trung Hoa, nếu bỏ ngày đó vào xã hội hiện đại, ngày đó sẽ là một ngày vô dụng. Tại vì ngày đó không có nắm bắt được bất cứ kiến thức chuyên môn nào. Nhiều nhất chỉ có thể làm tay chân. Dù có biết sử dụng lý tính hay tu dưỡng tính tình, vẫn là tổ rắc. Giáo dục hiện đại mà chúng ta nhìn thấy bây giờ, đó là bắt nguồn từ giáo dục nghĩa vụ của nước Phổ vào năm 1763. Có quy định rằng tất cả trẻ em từ 5 đến 14 tuổi đều phải lên lớp. Khi đó chỉ có dạy môn viết chữ và dựng chữ, âm nhạc, tôn giáo, sau đó cũng bao gồm toán học. Và quốc gia khác ở châu Âu cũng bao gồm nước Mỹ thì vẫn là thuê gia giáo dạy công ở nhà. Phải đến 100 năm sau, người ta nhìn thấy rằng nước Phổ vốn là một quốc gia nhỏ và lạc hậu. Nhưng vì họ có thi hành giáo dục nghĩa vụ, có bồi dưỡng nguồn nhân lực khổng lồ cho thị trường lao động, cho nên có thể phát triển công nghiệp rất nhanh. Đúng rồi đó, bạn không có nghe lầm, vào thế kỷ 18, trong đuôi mắt của nước Anh và nước Pháp, nước Phổ là quốc gia lạc hậu. Sau đó các quốc gia khác cũng học theo nước Phổ thi hành giáo dục nghĩa vụ và giáo dục kiểu vậy là lấy môn học làm trung tâm. Vào năm 1870, nước Anh mới lập pháp quy định mỗi trẻ em phải lên lớp. Trước khi đó, chỉ có 50% người dân từng có đi trường học thôi. Mục đích không phải là mở mang tổ óc, mà là bồi dưỡng sức lao động. Đó là vì sao họ giảm bớt môn học về kinh điển dân văn và tăng thêm môn học về khoa học và công việc kỹ sư. Chính là vì vậy, giáo dục kiểu vậy không quan tâm học sinh sẽ biến thành một người như thế nào sau khi tốt nghiệp, mà là chỉ quan tâm rằng học sinh phải nắm bắt được một kỹ năng có thể làm họ tìm được việc làm sau khi tốt nghiệp. Mình tin rằng đa số người đều từng có một cảm giác khi họ ở cấp 2 hay cấp 3 có chán nản về một số môn học, không biết họ nhiều môn có ý nghĩa gì. Đúng rồi đó, tại vì nhà nước và trường học không chắc bạn sẽ làm nghề gì trong tương lai, cho nên tốt nhất là để bạn học mỗi môn mà có lẽ sẽ sử dụng được trong tương lai, và cũng là hy vọng mỗi môn học đều có bồi dưỡng ra nhóm nhân lực tương ứng. Trong giáo dục như vậy là học sinh phối hợp với môn học mà không phải môn học phối hợp với học sinh. Trong tình huống là học sinh phải phối hợp với môn học, học sinh có cảm thấy chán nản hay không, có động lực học tập hay không, đó là vấn đề không quan trọng. Vấn đề quan trọng là học sinh có nắm bắt được kiến thức môn học hay không, và biện pháp xem xét hiệu quả nhất, tất nhiên là kỳ thi. Vì vậy sau đó có xuất hiện một vấn đề là có nhiều người thông qua kỳ thi rồi nhưng vẫn không nắm bắt được kiến thức, tại vì sau kỳ thi rồi họ sẽ ngay lập tức quên mất kiến thức liên quan. Thông thường là vì họ chỉ có ghi nhớ cứng nhắc, không có hứng thú với nguyên lý và kết cấu ở đằng sau kiến thức. Và giáo dục khai phóng chính là vì muốn giải quyết vấn đề này. Tôi muốn làm môn học phối hợp với học sinh. Thế biện pháp là như thế nào? Trên cụ thể có nhiều biện pháp, nhưng đa số giáo dục khai phóng mà chúng ta nhìn thấy vào bây giờ đều là phát triển dựa trên lý thuyết của tâm lý học phát triển, Developmental Psychology. Trong đó có hai học giả có ảnh hưởng lớn nhất, Jean Piaget và Jeremy Bruner. Nói nôm na là tâm lý học phát triển nhằm mục đích giải thích quá trình trưởng thành của tâm lý, tình cảm và tư duy của con người. Trong đó có bao gồm giải thích rằng trong quá trình của một người học hỏi kiến thức, mức độ khó dễ của kiến thức phải thích ứng với trình độ phát triển của trí não và tâm lý của người đó. Nếu không thì người đó sẽ không thể học biết được kiến thức mà giáo viên giảng dạy. Vì vậy, giáo viên phải thiết kế giáo trình theo trình độ trưởng thành của học sinh. Jean Piaget có đưa ra 4 giai đoạn trưởng thành của nhận thức. Đầu tiên là giai đoạn cảm giác vận động từ 0 đến 2 tuổi. Trong giai đoạn này, con bé sẽ tìm hiểu rằng cái nào là không hay thuộc về một phần của cơ thể mình, cái nào là một chỉnh thể, cái nào vẫn có thể tồn tại mãi mãi tuy mình không có nhìn thấy, và mình có thể có động tác gì để thay đổi hay cảm giác vật thể là nghe, coi, ngửi hay nếm. Nói đơn giản là đi hiểu biết sử dụng cơ thể mình để tiếp xúc vật thể. Thứ hai là giai đoạn tiền thao tác từ 2 đến 7 tuổi. Trong giai đoạn này, trẻ em sẽ học hỏi bằng cách mô phỏng và tái hiện. Ví dụ, mô phỏng bố mẹ chăm sóc em trai em gái, hay là vẽ ra cái mà mình có nhìn thấy trên bức tranh. Nói đơn giản là đi nắm bắt khái niệm của sự vật bằng cách thể hiện và trải nghiệm. Thứ ba là giai đoạn thao tác cụ thể từ 7 đến 11 tuổi. Trong giai đoạn này, trẻ em có thể tóm lại nhiều thông tin thành một khái niệm trừu tượng trong đầu óc và có thể mô phỏng tình huống hiện thực trong đầu óc, không cần đặc biệt đi trải nghiệm bằng cơ thể. Ví dụ báo cho trẻ em rằng
tôi rất đau. Trẻ em biết khái niệm của đau, cho nên có thể thông cảm. Nhưng nếu là báo cho một trẻ em trong giai đoạn tiền thao tác thì trẻ em đó sẽ không thể thông cảm. Bạn phải véo tay của nó và nói rằng là đau như thế. Nó mới biết. Nó không thể từng khái niệm đau trong đầu óc. Nó phải trải nghiệm bằng cơ thể. Nếu bạn vẫn hiểu lơ mơ, xin coi clip này. Đầu tiên là trẻ em trong giai đoạn tiền thao tác. Khi nhìn thấy lần nước trong hai ly là cao bằng nhau, trẻ em biết lần nước của hai ly là giống nhau, nhưng sau khi đổ lần nước của một trong hai ly vào một ly khác là hẹp hơn, lần nước là trung cao hơn, thì trẻ em sẽ thấy lần nước của hai ly là không giống nhau. Còn đối với trẻ em trong giai đoạn thao tác cụ thể sẽ không bị lừa đảo với thủ thuật nhỏ này, tại vì nó đã tóm lại thông tin trước mắt thành một khái niệm chủ tầng rằng lần nước của hai ly là giống nhau, đó sẽ không bị thay đổi bằng cách thay đổi dụng cụ. Cuối cùng là giai đoạn thao tác hình thức từ 11 tuổi trở lên. Trong giai đoạn này, trẻ em có thể giả định tình huống mà mình chưa từng trải nghiệm trong đầu óc và từng tình huống tiếp theo từ con số 0. Ví dụ báo cho một trẻ em rằng khi tôi đau tôi sẽ cười. Đối với trẻ em đó, nó không bao giờ trải nghiệm rằng khi nó đau nó sẽ cười, nhưng nó có thể từng tình huống của gia đình này. Còn đối với trẻ em trước giai đoạn này, nó thì không thể từng ra. Bạn phải véo tay của chính mình và cười hi hi. Đau. Nó sẽ biết. Nếu bạn vẫn là hiểu lơ mơ, xin coi clip này. Đầu tiên là trẻ em trước giai đoạn thao tác hình thức. Khi báo cho nó rằng nếu sử dụng lông vũ đánh kính sẽ bị vỡ, nó không thể từng tình huống gia đình này. Cứ nói rằng không. Còn khi báo cho trẻ em trong giai đoạn thao tác hình thức thì trẻ em đó ngay lập tức biết rằng đó chỉ là một gia đình thôi. 4 giai đoạn nhận thức mà Piaget đưa ra là muốn biểu đạt rằng nếu có một nội dung giáo trình không phù hợp với giai đoạn nhận thức của học sinh thì có nhiều học sinh họ không nuôi. Đó là điều đương nhiên. Không nên đổ lỗi cho học sinh rằng họ không nỗ lực. Nhưng mà 4 giai đoạn nhận thức này cũng không phải tuyệt đối theo số tuổi. Lý thuyết của Piaget là được đưa ra vào những năm 1950 đến những năm 1970. Jeremy Bruner thì đưa ra một lý thuyết thực tiễn hơn. Đối với ông ấy, tuy trẻ em sẽ bị hạn chế bởi quá trình trưởng thành nhận thức của chính mình, nhưng mà người lớn có thể sử dụng một số biện pháp nào đó để hỗ trợ trẻ em vượt qua hạn chế như vậy. Ông ấy chấp nhận rằng sự trưởng thành nhận thức của trẻ em là từ nhận thức cái cụ thể trưởng thành đến nhận thức cái chủ động. Theo ông ấy, đó có 3 giai đoạn. Đầu tiên là giai đoạn hành động, đó có nghĩa là học hỏi bằng cách quan sát và mô phỏng hành động của người ta. Thứ hai là giai đoạn ảnh tưởng, đó có nghĩa là học hỏi bằng cách nhìn vào bức tranh hay hình ảnh. Cuối cùng là giai đoạn biểu tượng, đó có nghĩa là học hỏi bằng cách đọc chữ hay biểu tượng khác. Ví dụ ký hiệu toán học hay ngôn ngữ lập trình. Chúng ta có thể phát hiện không hẳn là trẻ em, đối với đại đa số người khi muốn học hỏi một cái mới nào đó thông thường đều phải trải qua 3 giai đoạn này. Ví dụ sửa chữa máy móc, khi bắt đầu chúng ta phải quan sát người ta là sửa chữa như thế nào. Sau khi nhận thức của chúng ta có trưởng thành hơn nữa, chúng ta có thể chỉ nhìn vào bức tranh hướng dẫn thì có thể biết rồi. Cuối cùng đến khi chúng ta trở thành người chuyên nghiệp rồi, thì chúng ta có thể hiểu biết chỉ bằng cách nghe câu nói hay đọc chữ của hướng dẫn, thậm chí biết miêu tả vấn đề như thế nào. Chúng ta cũng có thể phát hiện giai đoạn hành động của Bruner là đối ứng với giai đoạn cảm giác vận động của Piaget. Giai đoạn ảnh tưởng là đối ứng với giai đoạn tiền thao tác. Giai đoạn biểu tượng là đối ứng với giai đoạn thao tác cụ thể và giai đoạn thao tác hình thức. Sự khác biệt là Bruner tin rằng giáo viên có thể chủ động hướng dẫn học sinh tự học hỏi bằng cách quan sát hành động. Sau đó là nhìn vào ảnh tưởng. Cuối cùng là suy nghĩ biểu tượng. Từng bước làm nhận thức của học sinh càng ngày càng sâu sắc, càng ngày càng rõ ràng. Biện pháp như vậy gọi là chương trình giảng dạy hình trong ốc, Spiral Curriculum, và biện pháp này là thích hợp với học sinh của bất cứ tuổi nào. Bây giờ trong giới giáo dục, sự ảnh hưởng của Bruner là nhiều hơn Piaget, và sau đó cũng có nhiều học giả đưa ra các loại lý thuyết về tâm lý học phát triển. Nhưng dù sao, nói chung đều chấp nhận rằng quá trình dạy học phải từ cụ thể đến trừu tượng. Có lẽ nghe đến đây sẽ có người hỏi rằng dạy học phải từ cụ thể đến trừu tượng, có ai không biết tôi dạy con tôi cũng vậy mà. Đúng rồi đó, nhưng mà từ cụ thể đến trừu tượng, trong đó có nhiều thời điểm nhỏ mà chúng ta phải phán đoán là có thể dạy trừu tượng hơn nữa hay vẫn phải cụ thể lại. Và kỹ năng phán đoán này
chính là chuyên nhiệm của giáo viên, cũng là cốt lõi thành bại của giáo dục khai phóng. Có lẽ nhắc đến giáo dục khai phóng, có nhiều người sẽ nghĩ đến giáo dục của Phần Lan, và ở trên Internet cũng có nhiều tài liệu giải thích giáo dục Phần Lan là tốt như thế nào. Ví dụ không có kỳ thi, những mình hợp tác mà không phải cạnh tranh, có thể giúp họ muộn hơn, vân vân. Cũng có người góp ý rằng nếu muốn phát triển giáo dục, có thể trực tiếp sao chép giáo trình của Phần Lan, hay là chỉ là tham khảo thôi. Nhưng mà ở đây mình phải tổ nợ vào lờ. Tại vì nếu chúng ta xem xét lịch sử phát triển của hệ thống giáo dục Phần Lan, chúng ta sẽ phát hiện giáo trình Phần Lan là không thể sao chép được. Mình đặc biệt đi tìm một cuốn sách có tên là Bí mật của giáo dục Phần Lan. Tác giả là Hannu Simola, ông ấy là chuyên gia của giáo dục Phần Lan. Theo ông ấy, so sánh với giáo dục châu Âu, đặc biệt là giáo dục của Bắc Âu, đặc trưng của giáo dục Phần Lan bao gồm: một, phụ huynh Phần Lan rất ủng hộ sự bình đẳng, không hy vọng trong ngành giáo dục có cơ chế thị trường. Họ không muốn nhìn thấy rằng ai nào có tiền thì có thể nhập học trường họ có tài nguyên nhiều hơn và có giáo viên ưu tú hơn. Họ hy vọng trình độ của mỗi trường học đều là bằng nhau. Hai, giáo viên của Phần Lan rất có uy nghiêm, đó là rất khác biệt với giáo viên ở quốc gia Bắc Âu khác. Giáo viên không cần tạo quan hệ thân mật với phụ huynh để lấy được niềm tin. Phụ huynh đã có niềm tin vào tư cách chuyên nghiệp của giáo viên rồi. Khi giáo viên nói chuyện với học sinh, thậm chí có kiểu uy quyền là nói dùng giáo huấn, không phải là dùng bạn bè. Và khi giáo viên giảng dạy trên lớp, giáo viên là thiên về giảng dạy theo giáo trình một cách nghiêm túc, nhiều hơn cổ vũ học sinh phát huy một cách tự do. Mình không chắc các bạn nghĩ sao, nhưng mà khi mình đọc tới những tài liệu này, mình có một chút ngạc nhiên. Người ta bảo là giáo dục Phần Lan có kiểu khai phóng rất nhiều, nhưng hóa ra giáo viên của Phần Lan có kiểu uy quyền. Nhưng mà sau đó mình đọc tiếp tài liệu, cuối cùng cũng hiểu biết đạo lý ở đằng sau. Giáo dục Phần Lan mà chúng ta nhìn thấy vào bây giờ thực ra là bắt nguồn từ năm 1979. Khi đó Phần Lan quy định rằng tất cả giáo viên phải có huấn luyện chuyên môn của giáo dục học và phải có trình độ thạc sĩ. Trong đó, giáo viên của tiểu học phải có chuyên ngành chính là giáo dục học. Còn chuyên ngành chính của giáo viên trung học thì có thể là môn học mà họ dạy, nhưng mà phải lấy được tín chỉ nhất định về giáo dục học. Giờ học ít nhất là 40 tuần. Các bạn có thấy chứ? Ở Phần Lan, giáo viên của tiểu học thực ra là chuyên nghiệp hơn giáo viên của trung học. Tại vì họ là chuyên môn học tập giáo dục học. Mấy bạn chú ý, họ đều có bằng chứng thạc sĩ. Có lẽ có nhiều người không biết, mục đích huấn luyện của thạc sĩ và tiến sĩ là rất khác biệt với cử nhân. Đối với cử nhân, thầy giáo chỉ yêu cầu họ có nắm bắt được kiến thức chuyên môn thì đủ rồi. Còn đối với thạc sĩ và tiến sĩ thì có yêu cầu thêm năng lực học thuật. Đó là vì sao trong giáo dục thạc sĩ và tiến sĩ không có kỳ thi nhiều lắm, nhưng học sinh phải đau đầu về viết luận văn. Trong đó có đặc biệt yêu cầu học sinh phải viết ra nghiên cứu lý thuyết, literature review. Mục đích của nó chính là huấn luyện học sinh hiểu biết tình huống phát triển của chuyên nghiệp của chính mình. Học sinh không nên nói lại cái mà người ta đã trình bày trong quá khứ. Học sinh phải phát hiện vấn đề mới, đưa ra góc nhìn mới và lý thuyết mới, hay là xem xét lại vấn đề của lý thuyết của người ta. Trong đó học sinh là một phần trong nhóm người thúc đẩy sự phát triển học thuật của chuyên nghiệp. Nói nôm na là cử nhân chỉ là tiếp nhận thành quả nghiên cứu của chuyên nghiệp, còn thạc sĩ và tiến sĩ phải góp phần thành quả nghiên cứu cho chuyên nghiệp. Vì vậy, một giáo viên có được huấn luyện thạc sĩ hay tiến sĩ sẽ có góc nhìn khác biệt. Đó là họ không chỉ biết áp dụng lý thuyết chuyên môn của họ trong công tác, họ cũng có ý thức rằng học sinh có thể là đối tượng nghiên cứu để họ suy nghĩ lại lý thuyết, sau đó họ có thể điều chỉnh lại lý thuyết để phù hợp với trường hợp đặc biệt của học sinh, và đó chính là bí mật thành công của giáo dục Phần Lan. Tại vì giáo dục học của bây giờ có nhiều nội dung là liên quan đến tâm lý học phát triển. Trong công tác thực tiễn, giáo viên phải có năng lực phán đoán rằng học sinh đang ở trong giai đoạn nào và phải giải thích kiến thức cho họ như thế nào. Ví dụ là sử dụng hành động, hành động hay biểu tượng để học sinh có thể hiểu biết kiến thức từ cụ thể đến chủ động. Có thể nói rằng giáo viên của Phần Lan họ là chuyên gia của tâm lý học phát triển trong lĩnh vực giáo dục, cho nên họ không cần cổ vũ học sinh phát huy một cách tự do. Họ có thể giảng dạy theo giáo trình một cách nghiêm túc. Tại vì họ am hiểu tâm lý và nhận thức của học sinh, cho nên họ biết nên giảng dạy như thế nào. Cũng là vì vậy, phụ huynh có niềm tin vào tư cách chuyên nghiệp của họ.
và nếu muốn sao chép giáo dục Phần Lan, nhưng không có giáo viên như vậy thì mình thấy là sao chép không được. Còn có một vấn đề đáng nói là có lẽ có nhiều người thấy rằng giáo dục khai phóng là thích ứng với văn hóa chính trị tự do, cho nên trong một văn hóa chính trị bảo thủ thì không thích hợp lắm. Nhưng mà nếu chúng ta xem xét lịch sử Phần Lan, có thể phát hiện rằng không nhất định. Phần Lan là một quốc gia được thành lập vào năm 1917. Trước khi đó, họ là một đại công quốc tự trị ở Đế quốc Nga, và trước khi bị sáp nhập vào Đế quốc Nga, họ là thuộc về Vương quốc Thụy Điển. Có thể nói rằng Phần Lan luôn luôn là một biên giới ở giữa phương Đông và phương Tây. Khi cách mạng chủ nghĩa xã hội bùng nổ ở nước Nga, Phần Lan cũng có trải qua một quá trình nội chiến. Một bên là được Liên Xô hỗ trợ, một bên khác là được nước Đức hỗ trợ. Sau đó, phe Liên Xô chiến bại, Phần Lan làm theo chế độ phương Tây, nhưng luôn luôn phải thỏa hiệp với yêu cầu của cả Liên Xô và nước Đức để gìn giữ độc lập. Sau chiến tranh thế giới thứ hai kết thúc, Phần Lan biết mình là nước nhỏ, cho nên cứ nỗ lực gìn giữ trung lập giữa phương Tây và Liên Xô. Chính xác như vậy, phải có kỹ năng ngoại giao khéo léo và sự ổn định nội bộ mới có thể làm được. Khi đó, Phần Lan luôn luôn là để một người làm tổng thống, đó chính là ông Urho Kekkonen. Chính phủ của ông ấy có kiểu chuyên chế. Ông ấy được bầu cử làm tổng thống từ năm 1956, làm đến năm 1982. Vì qua đời trong nhiệm kỳ mới kết thúc, sau đó Phần Lan mới bắt đầu dân chủ hóa. Có thể nói rằng, không giống với quốc gia châu Âu khác, văn hóa Phần Lan có tâm lý tập thể, phục tùng và chuyên chế nhiều hơn. Sở dĩ phụ huynh của họ rất tôn trọng giáo viên cũng là vì chịu ảnh hưởng của văn hóa như vậy. Tuy nhiên, giáo viên của họ phải chứng minh cho phụ huynh rằng họ có chuyên nghiệp rất giỏi. Giống như nhà nước phải chứng minh năng lực của chính mình cho người dân mới sẽ được thuyết phục. Và chuyên nghiệp của giáo viên tự nhiên là giáo dục họ. Ở đây chúng ta có thể nhìn thấy, nói chuyện hơn, giáo dục khai phóng là liên quan đến chuyên nghiệp của giáo viên nhiều hơn văn hóa chính trị của nhà nước. Phụ huynh của Phần Lan tôn trọng giáo viên không phải là vì giáo viên có tư tưởng tự do, mà là giáo viên có kỹ năng rất chuyên nghiệp. Thì kỹ năng như vậy là từ đâu đến? Tất nhiên là giáo dục đại học. Giáo dục họ là một chuyên nghiệp trong trường đại học. Nếu không có học đại học thì không thể học được. Cho nên cuối cùng là giáo dục tiểu học và trung học của một quốc gia là tốt hay xấu vẫn phải tùy theo giáo dục đại học. Nói đến đây, kết luận của chủ đề video này đã rất rõ ràng rồi. Muốn làm giáo dục khai phóng thì đầu tiên phải có giáo dục đại học hoàn hảo. Tại vì nếu không thì đi đâu bồi dưỡng giáo viên thông thạo giáo dục họ. Tuy nhiên, mình tin rằng đa số quốc gia cũng biết đạo lý này, cho nên cũng có nỗ lực phát triển giáo dục đại học của chính mình. Nhưng mà trong đó có một điều tuy có nhiều người nhắc nhở nhưng vẫn không thể tránh ra. Đó là thấy sự phát triển của môn xã hội nhân văn là giống với khoa học tự nhiên. Giáo dục họ là thuộc về môn xã hội nhân văn, đó là nghiên cứu dân tính. Tại vì dân tính không có mô hình hay kết luận nhất định, cho nên sự phát triển của môn xã hội nhân văn không phải là dựa vào sự cập nhật của dữ liệu hay thành quả của thí nghiệm, mà là sự kích thích hay giao lưu với nhau của các loại lý thuyết. Nói chung, khoa học tự nhiên là theo đuổi sự chân thật, còn môn xã hội nhân văn là theo đuổi sự sâu sắc. Ví dụ ngay cả sử học là vì muốn nghiên cứu ra sự thật lịch sử. Nhưng dù sao không có ai có thể sử dụng cỗ máy thời gian quay trở về quá khứ để kiểm chứng rằng nghiên cứu của sử gia nào là tiếp cận nhất với sự thật lịch sử. Và thông thường, sở dĩ một sử gia được người ta ngưỡng mộ là vì có đưa ra một lý thuyết vĩ mô có thể giải thích nhiều quy luật của xã hội nhân loại, khiến người ta có thể thấu hiểu, thậm chí dự đoán xu hướng của tương lai dựa trên lịch sử quá khứ. Đó chính là sự sâu sắc, mà không phải là sự chân thật. Tại vì lý thuyết vĩ mô như vậy chỉ có thể làm người ta nhìn thấy một số xu hướng hay quy luật chung chung, mà không thể nhìn thấy tất cả chi tiết. Đó là khác biệt với khoa học tự nhiên. Tương tự như vậy, giáo dục học cũng chỉ có thể đưa ra các loại lý thuyết. Một người dù có thể thấu hiểu giáo dục học như thế nào, nhưng dù sao cũng không có khả năng đưa ra một biện pháp giáo dục mà có thể 100% thích hợp với tất cả học sinh và tất cả chi tiết. Nhiều nhất chỉ có thể có nhận thức giáo dục sâu sắc, có thể nhận thức một số quy luật trong việc giáo dục, và khi nhìn thấy trường hợp đặc biệt, có thể khéo léo điều chỉnh biện pháp để thích ứng. Muốn theo đuổi sự chân thật thì phải làm nhiều thí nghiệm. Muốn theo đuổi sự sâu sắc thì phải đọc nhiều cuốn sách. Có hiểu biết và so sánh các loại lý thuyết rồi thì tự nhiên sẽ bồi dưỡng ra nhận thức sâu sắc. Tại vì mỗi lý thuyết đều có điều độc đáo và điều phiến diện.
coi nhiều rồi thì có thể rộng lớn kiến thức và không dễ bị dặm mũi. Đáng tiếc là bây giờ có nhiều trường đại học, đặc biệt là ở Đông Á, họ lấy tiêu chuẩn của khoa học tự nhiên để yêu cầu môn xã hội nhân văn làm theo. Theo ý kiến cá nhân mình, họ chỉ sẽ làm môn xã hội nhân văn của họ có kiểu hời hợt thôi. Thưa quý vị, mình không biết trường hợp Việt Nam là như thế nào. Khi mình làm việc ở trường đại học Trung Quốc, họ có tuyển dụng nhiều giáo viên, nhưng công việc chủ yếu không phải là dạy học mà là nghiên cứu. Tại vì trong tiêu chuẩn đánh giá xếp hạng của trường đại học có xem xét số luận văn được phát biểu trong tạp chí quốc tế có bao nhiêu, cho nên có nhiều trường đại học Trung Quốc có tuyển dụng nhiều ngành nghiên cứu thanh niên, bắt buộc họ phải xuất bản mấy bài luận văn trong mấy năm. Nếu không làm được thì sẽ bị sa thải. Dựa vào biện pháp như vậy, có nhiều trường đại học Trung Quốc tuy cơ sở học thuật không ổn lắm nhưng có thể đương nhiên xếp hạng ở chợ. Theo kinh nghiệm cá nhân mình, kết quả là những giáo viên chỉ quan tâm xuất bản luận văn, cũng bao gồm mình, không quan tâm dạy học. Tại vì dù dạy học tốt như thế nào, học sinh có thích như thế nào, nếu không có xuất bản luận văn thì cũng sẽ bị sa thải. Có lẽ nghe đến đây có người sẽ nghĩ rằng thế bắt buộc giáo viên phải xuất bản luận văn, điều rằng đó có thể kích thích giáo viên đọc nhiều cuốn sách, bồi dưỡng nhận thức sâu sắc. Thưa quý vị, thực sự có kích thích giáo viên đọc nhiều cuốn sách nhưng không thể bồi dưỡng nhận thức sâu sắc. Dùng giấy học thuật, một bài văn có thể xuất bản trên tạp chí quốc tế quan trọng thông thường là vì bài văn này có đưa ra lý thuyết hay nghiên cứu mà chưa từng được người ta khám phá. Nói nôm na là có đưa ra kiến thức mới, cho nên biên tập của tạp chí mới đồng ý xuất bản. Thấy bài văn này có góp phần cái mới cho cộng đồng học thuật. Nếu để một người có nhiều thời gian đọc nhiều cuốn sách và suy nghĩ, mình tin rằng chắc có thể viết ra một bài văn vừa có cái mới vừa rất sâu sắc. Nhưng bây giờ trường đại học bắt buộc người ta ít nhất mỗi năm phải xuất bản một bài văn. Kết quả là người ta chỉ có thể có cái mới nhưng không thể sâu sắc. Thông thường là người nghiên cứu chỉ sẽ tập trung đọc cuốn sách hay tài liệu trong một lĩnh vực nho nhỏ. Ví dụ, một người nghiên cứu sử học quá rộng rãi, phải nhỏ bé hơn. Có thể là sử buôn bán tơ lụa của nhà Mỹ. Thế ngày đó không cần đọc nhiều tài liệu, cũng không có nhiều người quan tâm vấn đề nho nhỏ này, cho nên ngày đó có thể rất nhanh phát hiện cái mà chưa từng người ta nhắc tới. Thì ngày đó có thể xuất bản luận văn rất nhanh. Kết quả là sự xuất bản luận văn trong giấy học thuật, đặc biệt là môn xã hội nhân văn, đã biến thành một trò chơi phát hiện và chia sẻ cái mấy lạ hay ít được chú ý. Mình luôn luôn nói đùa rằng tôi cũng có nhiều thứ mấy là muốn chia sẻ. Hôm nay nước tiểu mình là màu trắng hơn, hôm qua là màu vàng hơn. Có giá trị đáng chia sẻ. Đó chính là sự bi đát của giáo dục trường đại học của bây giờ. Ít người muốn xài nhiều tâm huyết đi so sánh và tổng hợp các loại lý thuyết. Tất cả người nghiên cứu cũng biết vấn đề này. Nhưng nếu không làm vậy thì không thể giúp đỡ trường đại học xếp hạng ở trước. Thế trong tình huống này, môn xã hội nhân văn chắc là không thể phát triển một cách sâu sắc. Thế huống chi bồi dưỡng đội ngũ giáo viên trong trường tiểu học và trung học. Mình thấy nếu không có đội ngũ giáo viên đủ chuyên nghiệp, có lẽ chúng ta nên thả giáo dục chính quy còn hơn giáo dục khai phóng. Tuy giáo dục chính quy sẽ làm học sinh chẳng nặng, nhưng có lẽ đó có thể bồi dưỡng ra năng lượng những này sự chẳng nặng trong cuộc sống. Đó cũng là một kỹ năng thiết yếu cho làm việc ở nhà máy.